you to thank you to all the people that are participating. Rất là cảm ơn anh rất cảm ơn Hội Thính học Việt Nam, cũng như cảm ơn các bác sĩ đến từ Bệnh viện Tai Mau Trung ương và các bệnh viện khác đã hỗ trợ cùng tham gia khóa học này. Okay, just a little quiz. What's the most important thing to remember? Và What's the most important thing to remember? đối cho nhỏ. What's the most important thing to remember? Và xin hỏi là qua cái phần sáng nay thì cái phần mà các bạn nhớ nhất là gì? Facial. No, don't. Facial. So the one we use is for like No. facial thing. Like Well, he's translating. Thế thì nhưng mà đều đến no chuyển nhưng đều đến tức là chuyển sang thôi gì. Vâng, vậy là chúng tôi đã I will share with you the microphone. Chúng tôi đã nghe những câu trả lời của các bạn đấy là dây thần kinh mặt đúng không ạ? Các bạn đã rất là nhớ. Please, you can speak in this passport and okay. So we'll get busy. Everyone feel free to eat. We'll give a short lecture while you eat and then start drilling. Và sau khi các bạn đang dùng bữa trưa thì thầy Kopke sẽ tiếp tục giảng bài giảng ngắn. Và khi kết thúc bài giảng và kết thúc bữa trưa thì chúng ta lại quay lại cái việc khoan tiếp của chiều nay ạ. So we remember the most important thing is facial. Và cái chi tiết quan trọng nhất chúng ta đã nhớ trong sáng nay đó là dây thần kinh mặt ạ. Sometimes we fear the unknown. Và đôi khi thì chúng ta cảm thấy sợ những gì mà chúng ta chưa biết. But if we know where it is, then we can find it, and then we have no fear. Nhưng nếu mà chúng ta đã biết về nó, chúng ta có thể xác định được nó, chúng ta không cảm thấy sợ nữa. And so these are the critical steps in temporal bone dissection. And so what we're going to do is learn these critical steps today and tomorrow. Và trong chiều nay và ngày mai thì chúng ta sẽ triển khai những cái bước cơ bản nhất trong phẫu tích xương thái dương mà thầy Kopke sẽ trình bày sau đây. Because we don't want to injure the dura, we don't want to injure the facial nerve, and so we pay attention to doing all these things to prevent these problems. Và tất cả chúng ta không ai muốn làm tổn thương mảng não, nhưng không ai muốn làm tổn thương dây thần kinh 7. Và để làm được điều đó thì chúng ta cần phải tôn trọng từng cái bước trong cái bảng. So this is just a reminder of important landmarks. Nhắc lại những cái bước giải quyết quan trọng. The external auditory canal, the Thanh ngoài line, mastoid, đường thái dương một chút. and something that doesn't show up, the digastric groove. So I want you to all, when you remove the soft tissue from the mastoid bone, I want you to find the digastric groove. Và cái gờ cơ nhị thân thì không được thể hiện trên hình này, nhưng mà thầy Kopke cũng mong muốn là khi chiều nay các bạn khoan thì các bạn sẽ bộc lộ cái gờ đó. And then remember how you learn to find the temporal line, the tegment curve. That's the first thing we want to start with, and then we can remove the mastoid cortex bone very easily. Và như sáng nay thì thầy Michael đã hướng dẫn các bạn tìm cái đường thái dương và sau đó là tìm cái phần gấp của màng não để sau đó chúng ta có thể lấy được cái phần vỏ xương trụ. And the Hewitt's triangle that's bounded by these boundaries is important to remember because the horizontal circular canal is right below McEwen's triangle. Và đây là các cái giải phẫu cũng như là các cái ranh giới cần nhớ bao quanh cái tam giác Maxwell. So we keep that in mind three-dimensionally, so we know what lies below after we remove the cortex. Và chúng ta nhớ được các cái mốc giải phẫu ở trong đầu và nhớ hình dạng thể hiện trong không gian ba chiều để chúng ta không làm tổn thương những cấu trúc quan trọng lân cận.
So once we've done the cortical mastoidectomy, Và sau khi các bạn đã khoan được cái lớp ngoài, lớp đông của xương trũng, and this is actually a bit of an older technique, but we want to find the tegmen, the tegmoid curve, and we want to find the digastric ridge. So finding the digastric ridge means removing more bone around the tip, but that helps us find facial nerve, this digastric ridge. So I want all of you to find the digastric groove and the digastric ridge, because the horizontal canal and the digastric ridge will tell us where the facial nerve runs. sau khi các bạn khoan xong cái ngách trũng đơn thuần, lớp vỏ xương trũng, thì các bạn thấy các cái mốc như là vành bên ngang và cơ nhị thân, và đấy chính là cái mốc để giúp chúng ta tìm dây vẩy. So we want to think about 3 key landmarks. Sẽ có 3 cái mốc để có quan trọng. So the lateral semicircular canal, Lồi bắn bên ngoài, the fossa incudus, cái hố đen and the digastric ridge. và cái gờ của cơ nhị thân. Then think of this triangle that's defined by those landmarks. Và 3 cái mốc đó thì tạo thành cái hình tam giác. So the 3 key landmarks: horizontal canal, fossa incudus, and digastric ridge. Gives 3 us, cái hình màu đỏ là 3 cái mốc để có mà thầy đang nói. gives us a good idea where the facial nerve is and the facial recess. 3 mốc để đó sẽ giúp bạn xác định được dây thần kinh 7 và ngách mặt. And then, of course, we know to look for the chorda tympani. Và cũng phải để ý đến dây thượng nhĩ. And note the digastric ridge and how the digastric tendon comes up to meet the facial nerve. Và để ý nhìn cái cơ nhị thân, mình xem là những cái cơ nhị thân nó đi từ phía trước và tiếp cận với dây 7 và 3 như thế nào. So the facial nerve is outlined, is exposed through the bone. Và dây 7 thì được khoan dần để bộc lộ được cái phần dây thần kinh và làm mỏng vỏ xương. And the long process of the incus actually points right where the facial recess is going to be. Và các bạn thấy là cái ngành xuống sân đe nó đang chỉ về phía cái tam giác mà mở ra, chúng ta đang mở ra. And the widest and safest area to open the facial recess is near the incudo buttress here, buttress of the fossa incudus. So this is the safest area. Để mở cái tam giác đó với cái phần trên cao gần với cả cái trụ đỡ của xương đe. And remember, when you're drilling along the facial nerve, drill in the direction of the facial nerve, not across the facial nerve. Always drill in the parallel in the direction of the facial nerve. Và khi các bạn khoan ở trên bề mặt dây 7 thì nhớ là phải hướng khoan di chuyển song song với hướng đi của dây, chứ không khoan vuông góc thì hướng đi của dây. So when you get drilling in this area, you're going in first gear again. You're slowing down again. Hopefully you get through the mastoid cortex and open the mastoid in about 30 minutes or 40 minutes. But when you get to this part, you slow down again. Và sau khi các bạn cài những cái số nhanh để các bạn khoan cái vỏ xương trũng, thì khi mà tiếp cận khoan vào ngách mặt thì mở như đến sau thì chúng ta lại phải làm chậm cái tốc độ khoan lại. Tốc độ khoan chúng ta vừa phải thôi. So this is just a reminder to drill in the same direction
as the facial nerve, not across, but in the same direction that cuts down on the chance of injury. Và luôn luôn khoan song song với đường đi của dây 7 để làm giảm thiểu nguy cơ làm tổn thương dây. And then once you've opened the facial recess, then you have exposure to the round windows, have exposure to the incus. You can remove cholesteatoma. You can open up the mastoid with the middle ear to increase aeration. Và sau khi các bạn đã mở được hàm nhĩ đối sau thành công thì các bạn sẽ quan sát được cửa sổ tròn cũng như là ngành xuống sân đe, khớp đe đảo, có thể lấy vỏ bệnh tích cholesteatoma trong ngách mặt. Okay, thank you very much. Do you have any questions? Cảm ơn các bạn và các bạn có câu hỏi gì không ạ? So 3 things to remember: how to find the tegment curve, how to remove the mastoid cortex quickly, look for the digastric ridge and the digastric groove, and then find the facial nerve reliably. So, any questions? Vâng, xin mời phó sư Nguyễn Tân Phong ạ. Tôi sẽ còn một cái mic nữa đâu. Để tranh vật về một mic để cho mọi người hỏi. Okay. Yeah. One thing to remember, thank you. Thank you very much for bringing that question. So when you're drilling on the facial nerve, as you look through the bone, color will change. You'll notice a pink color, different from the bone. As you get thinning of the bone over the facial nerve, you notice a different sound, a thinner bone sound, and you notice a pink color, which is a good warning. Yeah. Thank you. Vậy thì câu trả lời của thầy Kopke cho câu hỏi của thầy Phong, đấy là khi mà chúng ta muốn nhận biết được cái dây 7, đến gần dây 7 rồi thì phải huy động ít nhất là 2 giác quan. Tức là một là nhìn thấy cái màu bắt đầu nó chuyển từ màu vàng của xương trũng thành màu hồng thì có nghĩa là chúng ta đã đến gần dây 7. Và cái thứ hai là phải dùng nghe cái tiếng khoan của xương mỏng nó lại khác với tiếng khoan của xương nặng. Và chúng ta cảm nhận bằng dùng 2 giác quan như vậy thì sẽ biết được là đã tiến tới gần dây 7 hay chưa. He tell audience that he the same question with the previous several talks that you organized at the age 16 years ago. So we want to ask the same questions. How to recognize the question. I think we should wrap things up so they can get drilling. Okay, Cảm ơn thầy. so thank you very much. Let's get drilling. So you can move back over to the lab and get your clothes on and get drilling. Okay, then you can after that. Yeah. So
You did for Yeah. Is that okay? Stop share được chưa? Stop share được chưa? Thank you. Xong này, xong rồi, ngắn gọn đấy. If people have eaten lunch, they can go. Stop share cho anh nhé. Okay. They can feel free to go over and start drilling if they're finished with their lunch. Yeah. Các quay thì đây là mình đó là tôi muốn cái đăng khoan và cái con khoan đó sẽ được truyền trực tiếp cho mà cho nó thì thầy học viên mấy cô viên sẽ có thể thay mặt của cái tác đó thì bạn vào thì các bạn nên chuyển cái nào sách gần cái đống nhất dùng chung cái tính của giảng viên tính rất là nét của mặt khoan và trên các bạn chuyển đấy dùng với cái bánh khoan của giảng viên hơn. So this afternoon, most of you will stay here or you will go back to the hotel? I'll stay. You stay here? You will stay here. So can you let them know there'll be an instructor at each of the 10 tables? Yeah. Anh trường đại công thì vẫn ở đây mà. So you in this section you will do the dissection yourself or Dr. Huyên will do the dissection? No, the students will do the dissection, but we'll supervise. You will supervise. Người phân có rất là này người chơi có rất còn chiều nay thì nghĩ vào để sẽ có những sự hành để hỗ trợ các bạn cùng và hỗ thích theo các bước của giảng viên. Đúng là đốt cầu viên và đốt cầu viên đó. So we want to 10 instructors for today. Yeah. So maybe you want to be an instructor and anyway, check with Dr. O'Leary. But we want to make sure each station has an instructor. Okay, good.